Hello mọi người. Một câu hỏi đặt ra là từ visa 462 ở Úc cho đến cái con đường mà định cư, có những cách nào tìm chủ bảo lãnh, du học hay là kết hôn? Mình biết là có rất là nhiều cách khác nhau và mỗi người thì sẽ có cho mình một cái lựa chọn riêng, và bản thân mình cũng vậy thôi. Chính vì vậy mà trong cái video lần này, theo thắc mắc của một vài bạn thì mình sẽ chia sẻ những cái bước mình đã trải qua từ lúc mình giữ visa 462 cho đến khi mình có được visa thường trú Úc nhé. Ok, nói một cách ngắn gọn trong một dòng thì mình đã lấy thường trú Úc bằng cách đổi từ visa 462 sang visa dependent với bạn của mình. Thì dependent tức là sao? Dependent thì sang tiếng Việt nó có nghĩa là phụ thuộc, thì có nghĩa là cái người kia giữ visa gì thì cái người phụ thuộc cũng sẽ theo cái visa đấy. Thì cái lúc mà đổi visa thì mình đang giữ visa 462. Và bạn của mình là du học sinh thì đang giữ visa 500. Và từ sau cái thời điểm mà đổi sang visa dependent đó, thì cái người kia giữ visa gì thì mình cũng sẽ theo cái visa đấy, cho đến khi mà cả hai đều có được cái visa thường trú Úc. Thì nói một chút về cái visa dependent này. Trước đây á, khi mà mình nghe nói visa dependent thì mình chỉ nghĩ là cái người đấy phải có quan hệ gia đình với mình, ví dụ như là cha mẹ con cái hoặc là vợ chồng. Thì mãi cho đến khi mình đến Úc và tìm hiểu về các loại visa thì mình mới biết đến một cái khái niệm rất là mới, đó là de facto relationship, tức là một cái mối quan hệ giữa hai người sống chung với nhau as a couple nhưng mà chưa phải là kết hôn, chỉ là sống chung với nhau. Thì ở Việt Nam cái kiểu này có thể người ta sẽ gọi là sống thử đấy, và mình không biết bây giờ thì như thế nào rồi, nhưng mà mình nhớ trước đây cái việc này bị lên án rất là nhiều. Nhưng mà ở đây thì nó là một cái việc hết sức là bình thường thôi. Thì nếu như mà các bạn thắc mắc là từ visa 462 mà đổi sang cái visa dependent này nó có phức tạp, nó có khó khăn hay không, thì đối với mình cảm thấy nó không có phức tạp. Các bạn có thể hoàn toàn tự làm cái visa này được. Mình sẽ chia sẻ một cách ngắn gọn những cái bước mà mình đã phải làm cho cái việc chuyển đổi visa này nó là như thế nào để các bạn dễ hình dung ha. Thì mình có thể chia nó làm 3 bước, giống như là 3 cái giai đoạn chính mà mình sẽ trải qua trong cái việc chuyển đổi visa này. Thì bước thứ nhất nó là đăng ký cái relationship certificate. Thì bất cứ một cái mối quan hệ nào cũng vậy, nếu như mà bạn muốn chứng minh thì bạn phải có một cái giấy tờ gì đấy, đúng không? Thì cái de facto relationship này cũng vậy. Thay vì bạn kết hôn, bạn có giấy đăng ký kết hôn, thì cái này chỉ là một cái mối quan hệ của một couple sống chung với nhau, thì họ cũng sẽ có những cách để mà chứng minh cái mối quan hệ như vậy. Thì ở Úc tùy từng bang mà họ sẽ có những cái quy định khác nhau về cái việc lấy cái certificate này. Ví dụ như là ở Tasmania thì mình nhớ là một trong những cái điều kiện đó là hai người phải chứng minh được là mình sống với nhau tại Úc at least là 6 tháng, ít nhất là 6 tháng. Trong khi cái bang Nam Úc thì không cần điều kiện đấy. Và tất nhiên là ở những cái bang khác thì nó sẽ khác nữa, nhưng mà cái thời điểm mình đăng ký cái relationship certificate này thì mình ở Nam Úc, cho nên là những cái thông tin mình chia sẻ trong video này nó là của bang Nam Úc thôi. Còn nếu như là bạn ở một cái bang khác thì ít nhiều nó sẽ có những cái điều kiện khác nhau. Mà cho dù là bạn có ở Nam Úc đi chăng nữa thì mình nghĩ là theo thời gian thì luật nó cũng sẽ có thay đổi một chút xíu. Cho nên là những cái chia sẻ của mình nó chỉ mang tính chất tham khảo thôi, để cho bạn có một cái hình dung tổng quan nhất định về những cái việc mà bạn phải làm nếu như mà đi theo cái cách này, để xem là nó có khả thi hay không. Chứ mình không khuyến khích các bạn là áp dụng những cái thông tin của mình nói 100%, bởi vì mọi thứ nó cần phải update lại cho phù hợp với thời điểm hiện tại nữa. Thì bắt đầu bước thứ nhất nha. Mình sẽ vào một cái website, mình sẽ để tên nó ở đây, điền những cái thông tin cá nhân rất là cơ bản mà mình nghĩ là tất cả mọi người đều có thể điền được. Sau đó, sau khi mà mình nhấn submit rồi thì họ sẽ gửi về email cho mình một cái email xác nhận bao gồm tất cả những cái giấy tờ mà mình phải chuẩn bị để nộp. Kèm theo đó là một cái tờ khai gọi là Statutory Declaration. Ở trong đó nó có tất cả những cái thông tin mà bạn vừa khai ha, kèm theo những cái thông tin, những cái yêu cầu khác. Và việc của bạn là phải in cái tờ giấy đó ra, và hai người mang cái tờ giấy đó đến một cái nơi có thẩm quyền làm chứng. Ở trong cái tờ giấy đó thì họ sẽ hướng dẫn cho bạn là những cái người nào, những cái nơi nào mà có cái thẩm quyền đó luôn. Cái đợt mình làm thì mình mang ra sở cảnh sát luôn. Và ngay tại cái chỗ đó, hai người mà đăng ký cái de facto relationship đó
sẽ cùng ký vào cái tờ khai đấy, và sau đó là cái người mà làm chứng họ sẽ xem qua và họ cũng sẽ ký xác nhận lên trên đấy. Sau đó thì bạn sẽ scan cái tờ giấy mà có chữ ký của cả ba cộng với những cái giấy tờ mà họ yêu cầu bạn phải chuẩn bị đấy, upload lên trên lại cái website và đóng tiền. Thì bang Nam Úc là họ yêu cầu đóng 134 đô. Mỗi bang nó sẽ yêu cầu một cái mức khác nhau. Theo mình biết thì có những bang là hoàn toàn miễn phí, và cũng có những bang thì mắc gấp đôi. Và mình nhớ là khoảng sau đó chưa đầy 1 tháng thì mình nhận được cái certificate. Thì đó là xong bước thứ nhất là cái relationship certificate. Thì cái relationship certificate nó chỉ là một trong những cái giấy tờ cần thiết để mà bạn nộp cho cái visa này thôi. Đây là bước thứ hai. Bước thứ hai là cái bước quan trọng, bởi vì nó sẽ có những cái thông tin mà mình nghĩ là các bạn cần phải biết trước để mà mình có thời gian mình chuẩn bị. Thì nộp cái visa dependent nó cũng giống như là bạn nộp những cái visa khác thôi. Bạn cũng lên trên cái trang web của IMMI, giống như là cái trang mà bạn làm cái visa 462 hoặc là những cái visa khác của Úc. Ở cái bước này mình nghĩ là mình sẽ chia sẻ những cái tài liệu cần thiết để mà bạn nộp trong cái hồ sơ. Còn quy trình từng bước như thế nào thì ở trên đó khi mà bạn tự làm nó sẽ có hướng dẫn rất là chi tiết. Bạn chỉ cần follow theo những cái hướng dẫn đó thôi là có thể tự làm được rồi. Thì những cái giấy tờ tài liệu cần thiết cho cái visa này là gì? Ở trong này mình sẽ phân nó làm 2 loại giấy tờ. Một cái là cái giấy tờ cần thiết của mỗi người, và cái thứ hai là cái giấy tờ cần thiết cho cái mối quan hệ. Thì về cái giấy tờ hồ sơ của mỗi người nó cũng sẽ rất là căn bản giống như những cái loại visa khác thôi. Mình nhớ là mình nộp những cái giấy tờ rất là căn bản, ví dụ như là passport, giấy khai sinh, police check. Nếu như bạn đã ở Úc rồi thì bạn cũng biết nó giống như là cái lý lịch tư pháp của mình ở Việt Nam vậy đó. Họ sẽ check xem là bạn có những cái tiền án tiền sự gì hay không, biết là có những cái tội gì phạm pháp hay không, kiểu vậy. Bảo hiểm, bởi vì cái visa student, visa 500 á, nó là một cái visa buộc phải có bảo hiểm, cho nên khi mà bạn dependent và cái visa này tất nhiên bạn cũng phải bắt buộc phải mua bảo hiểm. Thì bảo hiểm đó có thể là bảo hiểm của bạn tự mua hoặc là bảo hiểm chung với cái người partner của bạn. Mình cũng nhớ là mình có nộp những cái giấy tờ về bằng cấp học thuật của mình, bằng tốt nghiệp đại học và cả cái resume, cái hồ sơ tìm việc của mình. Mặc dù cho tới bây giờ mình vẫn không nhớ lý do tại sao lại có cái giấy tờ đó, nhưng mà mình nhớ là có cái visa 462 của mình. Và phía người partner, cái người đứng đơn á, tất nhiên là họ sẽ nộp những cái giấy tờ support cho cái việc họ đang là student ở Úc, ví dụ như là visa của họ nè, rồi bảng điểm. Mình không nhớ chi tiết nó là những cái loại giấy tờ gì, nhưng mà đó là những cái giấy tờ rất là căn bản và hoàn toàn có thể có được. Thì đó là về cái giấy tờ cá nhân. Còn cái giấy tờ mà support cho cái relationship của hai người á, thì cái này mình nhớ tại vì nó cần phải có thời gian chuẩn bị. Tụi mình nộp những cái bằng chứng mà cho thấy là hai người ở trong một cái mối quan hệ thật sự, ví dụ như là cái hợp đồng nhà có tên của hai người, rồi tài khoản ngân hàng chung có tên của hai người, những cái hóa đơn có tên của hai người, những cái hình ảnh của hai người ở từng cái thời điểm khác nhau. Nó có thể là hình ảnh chụp hai người đi chơi chung với nhau, đi chơi chung trong một cái nhóm bạn, đi chơi chung với gia đình của người này người kia. Và ngoài ra các bạn cần phải viết một cái lá thư kể về cái story của hai người, kể về cái việc hai người quen nhau như thế nào và diễn biến như thế nào. Đại khái là bạn viết như thế nào để cho người đọc người ta cảm thấy thuyết phục là đây là một cái mối quan hệ thật, một cái mối quan hệ nghiêm túc. Tức là viết như thế nào đó càng chi tiết càng tốt để cho họ đọc vào, họ tin rằng đây là một cái mối quan hệ thật. Tại vì có một cái sự thật như các bạn cũng biết là cái việc mà nhiều người làm giả giấy tờ để mà có một cái mối quan hệ giả để cho cái mục đích visa nó xảy ra rất là nhiều, cho nên những cái người khi mà xét duyệt visa họ cũng ý thức được cái điều đó, cho nên là cẩn thận cũng không thường trong những cái gì mà bạn cung cấp làm bằng chứng. Nó càng chi tiết, nó càng xác thực thì nó càng tốt, và nó càng có khả năng visa của bạn được xét duyệt càng nhanh và khả năng thành công càng cao. Thì đó là những cái kinh nghiệm và sự hiểu biết của mình về khoản này. Và sau khi mà đầy đủ những cái giấy tờ đó thì bạn cũng nộp một cách bình thường thôi, giống như là những cái loại visa khác, và cũng đóng tiền, và họ cũng sẽ yêu cầu bạn khám sức khỏe giống như là những cái loại visa khác. Thì nói chung cái bước 2, cái bước mà bạn cần phải chuẩn bị nhiều nhất về phía cái người phụ thuộc, nó chỉ là như vậy thôi. Và những cái bước còn lại làm sao mà để lấy được cái visa thường trú thì nó là của cái người kia. Những cái bước còn lại đó mình có thể gọi đó là bước 3 đi ha, mặc dù mình cũng chẳng đóng góp gì nhiều trong cái bước đó cả. Thì sau khi mà cái visa của mình đã chuyển thành cái visa dependent với cái visa 500, cái người kia giữ visa gì thì mình sẽ giữ visa đấy. Ví dụ như là từ 500 người kia chuyển sang visa 485 là cái visa mà cho phép sinh viên sau khi mà học xong họ sẽ ở lại kiếm việc làm việc. Cái visa ở khúc giữa đó, visa 485, thì mình lúc đó cũng sẽ nộp chung hồ sơ với cái người partner của mình và cũng sẽ lấy visa 485. Và cái phí của cái người mà phụ thuộc khi mình chuyển visa lúc nào nó cũng sẽ rẻ hơn cái phí của cái người chính đứng đơn.
Nó lạ ở cái chỗ đó, tức là cái người phụ thuộc họ không cần phải đóng góp quá nhiều, quyền lợi thì như nhau nhưng mà cái nghĩa vụ, cái trách nhiệm thì lúc nào nó cũng ít hơn. Thì sau đó mình có chuyển sang cái visa 485 trong một thời gian ngắn. Thì partner của mình đủ điều kiện để apply cái visa 190 là visa thường trú, thì mình cũng nộp theo. Từ cái lúc mà apply visa 190 cho đến cái lúc mà mình được grant cái visa 190 là visa thường trú thì mình nhớ là mất khoảng hơn 1 tháng. Thì sau toàn bộ một cái chặng đường đó, mình đặt chân đến Úc vào lần đầu tiên vào tháng 2 năm 2020. Và cái thời điểm mà mình được grant cái visa thường trú Úc là tháng 10 năm 2022. Tức là sau 2 năm 8 tháng ở Úc thì mình đã có được cái visa thường trú Úc theo một cách mà mình không hề đoán trước được. Nó hoàn toàn không nằm trong kế hoạch của mình. Cho nên là thật sự đôi khi mình cảm thấy những cái cơ hội nó đến với mình đôi khi mình không thể nào biết trước được. Vậy thì nói một chút về cái lợi và cái bất lợi của cái việc mà chuyển từ cái visa 462 sang cái visa dependent. Thì nếu như mà bạn theo cái visa 462 thì bạn cũng biết là mỗi một cái người mà theo cái visa này có cơ hội ở Úc được 3 năm. Nếu như mà bạn làm một số những cái công việc nhất định thỏa mãn cái việc gia hạn visa. Khi mà nghe câu chuyện của mình thì các bạn cũng biết là mình đã không tận dụng 3 năm cái visa 462. Thật ra ngay tại cái thời điểm mà mình cân nhắc là có nên chuyển từ visa 462 sang visa dependent với bạn mình là đang giữ visa 500 hay không, mình cũng cân nhắc rất là nhiều. Mình sẽ nói về những cái lợi và hại của cái việc chuyển cái visa này, nói một cách khách quan để cho các bạn có thể hình dung được. Nói về cái bất lợi trước đi. Thì rõ ràng là mình nghĩ là không có ai mà muốn cái cuộc sống của mình nó phụ thuộc vào một người khác cả. Đặc biệt là khi bạn đang sinh sống không phải là ở đất nước của bạn mà ở một cái đất nước lạ. Và cái việc mà bạn phụ thuộc visa vào người khác nó cũng có nghĩa là nó có một cái sự gì đó không chắc chắn rồi. Khi mà cái mối quan hệ đó nó tốt đẹp thì không sao, nhưng mà khi mà hai người không còn trong một cái mối quan hệ nữa thì tất nhiên là cái việc mà bạn giữ visa phụ thuộc vào người khác nó cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Thì cái bất lợi thứ nhất rõ ràng là bạn phải phụ thuộc vào một cái người khác. Và sau đó thì mình cũng nên nghĩ đến là trong cái trường hợp xấu nhất cái mối quan hệ đó nó bị ảnh hưởng thì như thế nào. Tất nhiên một khi mà bạn đã bỏ 462 thì bạn không thể quay lại 462 được nữa. Bạn phải kiếm một cái visa khác. Cho nên là nếu như mà bạn đã hết 3 năm 462 á, thì không sao. Thì nó không có cái gì thiệt hơn ở đây cả. Còn khi mà bạn chỉ mới bắt đầu visa 462 hoặc là bạn chưa tận dụng được hết cái visa 462 thì mình nghĩ là cũng nên cân nhắc thật là kỹ cái lý do tại sao bạn chuyển sang cái visa dependent. Ngoài ra tùy cái hướng đi của cái người đứng đơn khi mà họ apply cái visa thường trú, trong một số trường hợp khi mà người đứng đơn đó họ có đính kèm theo người phụ thuộc thì họ sẽ bị mất đi 5 điểm single. Tức là trong một số trường hợp khi mà Úc họ xét tuyển cho bạn vào thường trú hay không á, thì cái việc mà bạn single nó là một lợi thế. Và khi mà họ attach bạn thêm, họ có một cái người phụ thuộc thì họ sẽ bị mất đi 5 điểm single. Tất nhiên là cái này nó chỉ dành cho một số con đường thôi chứ không phải là con đường nào, định cư nào nó cũng xét tới cái yếu tố này. Cho nên có thể nói là nó cũng rủi ro cho cái người đứng đơn khi mà họ mất tận tới 5 điểm. Cho nên mình nghĩ đây cũng là một cái yếu tố mà khi mà một couple nào đấy suy nghĩ tới cái chuyện mà làm cái visa kiểu như thế này á, thì các bạn cũng phải cân nhắc thật là kỹ. Còn về cái mặt lợi thì đối với mình so với cái việc mà giữ visa 462 và cái việc chuyển sang visa dependent á, thì mình cảm thấy nó có những cái lợi như là thuế sẽ thấp hơn. Ví dụ như là bạn giữ cái visa 462 đi thì họ không quan tâm là bạn kiếm được bao nhiêu tiền. Họ vẫn sẽ đánh thuế tối thiểu là 15% trên cái số tiền mà bạn kiếm được. Còn trong trường hợp mà bạn kiếm hơn một con số nhất định thì cái mức thuế nó sẽ không dừng lại ở con số 15% nữa mà nó sẽ còn cao hơn như vậy. Còn khi mà mình chuyển sang visa 500 với partner của mình là lúc đó là đang học master thì mình được quyền đi làm full time. Và cái mức thuế mình phải chịu thì đương nhiên nó thấp hơn cái mức thuế của visa 462. Ngoài ra thì mình cũng sẽ không phải chịu những cái ràng buộc của visa 462. Ví dụ như là làm cho một chủ tối đa không quá 6 tháng. Hoặc là muốn đi học thì cái chương trình đó không được trên 4 tháng. Thì khi mà mình chuyển sang visa 500 dependent thì mình không bị những cái giới hạn đấy. Thì khi mà cân nhắc giữa lợi và bất lợi thì mình cảm thấy mình sẽ thoải mái hơn khi mà chọn cái visa dependent ngay cái thời điểm đó. Thì đó là cái cảm nhận của riêng bản thân mình thôi. Nhưng mà mình cũng rất là muốn chia sẻ cái quan điểm của mình giữa cái lợi và cái bất lợi như vậy để các bạn có thể hình dung được phần nào. Và trong cái trường hợp mà bạn quan tâm đến cái cách này để mà tiến tới cái con đường lấy cái thường trú Úc thì có một cái lưu ý nhỏ là
so với cái việc mà bạn dependent với một cái người chưa có PR nhưng mà họ đang trên đường, họ đang có kế hoạch apply cái PR, cái visa thường trú, so với một cái người mà họ đã có PR, đã có quốc tịch rồi, thì nó sẽ khác nhau cái chỗ là thời gian. Trong trường hợp của mình thì khi mà mình apply chung với partner của mình thì cái thời gian mà cái người partner đó có PR cũng là cái thời điểm mà mình có luôn, tức là nó sẽ không có cái sự chênh lệch về thời gian, không phải là người này có trước rồi cái người dependent mới có sau, không phải như vậy. Tại vì hai cái hồ sơ nó nộp chung một lần thì cái kết quả nó sẽ trả về một lần. Còn trong trường hợp mà bạn dependent, bạn kết hôn với một cái người mà đã có PR hay là đã có quốc tịch thì nó sẽ mất một cái thời gian lâu hơn như vậy để mà họ xét duyệt và họ grant cái visa của bạn. Theo những cái trường hợp của những cái người mình biết thì ít nhất là 2 năm. Thì nó cũng chỉ là một cái thông tin mình nói thêm để các bạn có thêm nhiều cái lựa chọn thôi. Và nó cũng chỉ là cái sự hiểu biết, cái trải nghiệm của bản thân mình. Cho nên có thể là nó sẽ có những cái thông tin khác so với những cái chia sẻ của mình. Thì nếu như mà các bạn có định hướng về cái con đường này thì mình nghĩ là một trong những cách mà chắc chắn nhất là các bạn tham khảo ý kiến của luật sư hoặc là của những cái agent uy tín, thì họ sẽ có những cái phương án, những cái lộ trình mà giúp bạn tiết kiệm tiền và tiết kiệm thời gian nhất có thể. Tại vì thật sự ra khi mà chọn cái con đường nào nó phụ thuộc rất là nhiều vào cái background của bạn, những cái lợi thế mà bạn đang có nó sẽ khác với những lợi thế của người khác. Cho nên là mình nghĩ khi mà bạn có thêm nhiều thông tin thì nó sẽ tốt cho bạn hơn trong cái việc mà quyết định mình sẽ chọn cái phương án nào cho cái kế hoạch sắp tới của mình. Tại vì thật sự ra đôi khi có thể là có những cái trường hợp mà cơ hội nó đang ở rất là gần với mình nhưng mà mình không nhận ra và mình không có tận dụng nó được. Thì nói đến cơ hội thì cách đây vài ngày mình có vô tình xem được một cái reel, nó chỉ khoảng mấy chục giây thôi nhưng mà mình vẫn còn nhớ tại vì mình thấy nó khá là hợp lý. Thì họ nói về cái nó gọi là red car theory, lý thuyết về chiếc xe hơi đỏ. Tức là như thế này, cái câu chuyện nó là như thế này. Khi mà một người hỏi bạn là mỗi ngày khi bạn đi trên đường phố bạn có nhận ra là có những cái chiếc xe hơi màu đỏ hay không, thì tất nhiên là có. Và khi mà họ hỏi bạn là bạn có nhớ chính xác là có bao nhiêu chiếc xe hơi màu đỏ mà bạn thấy được mỗi ngày hay không, thì tất nhiên là không. Nếu mà hỏi mình thì mình cũng sẽ không có con số đó, tại vì mình không có lý do để làm việc đó. Nhưng mà khi mà họ nói là với mỗi một cái chiếc xe hơi màu đỏ bạn thấy trên đường phố mà bạn có thể chụp lại được và bạn đếm được để có một con số chính xác, thì với mỗi chiếc xe như vậy họ sẽ trả cho bạn 10 đô, thì chắc chắn là bạn sẽ đếm được. Thì họ nói là cái cơ hội trong cuộc sống của mình nó cũng như vậy, tức là mỗi ngày nó sẽ có rất là nhiều cơ hội xảy đến với mình, nhưng mà có thể mình sẽ không quan tâm và mình sẽ không nhận ra cho đến khi mà mình chủ động mình tìm kiếm nó. Thì mình cảm thấy khá là liên quan. Ít nhất những gì mình có thể làm là mình luôn chuẩn bị cho bản thân để khi mà cơ hội đó đến thì mình sẽ sẵn sàng bắt lấy nó. Nó cũng giống như cái việc mà khi mà bạn muốn định cư ở Úc thì cái việc mà bạn chuẩn bị cho mình những cái thông tin, những cái kiến thức, những con đường để đi đến cái đích đến đó nó cũng rất là quan trọng. Tại vì có thể là đôi khi mỗi ngày mình đi làm, mình đi chơi, mình nghe người này nói cái này, người kia nói cái kia, và khi mình biết mình nhận ra nó là một cái cơ hội và mình có thể nắm bắt cái cơ hội đó thì tất nhiên là nó tốt cho bản thân mình thôi. Thì bản thân mình không phải là một người biết quá nhiều, nhưng mà khi mình có một cái thông tin gì đó thì mình rất là sẵn lòng chia sẻ với tất cả các bạn. Đặc biệt là những cái người mà luôn tìm kiếm cho bản thân mình những cái cơ hội khám phá, những cuộc sống mới, những cái trải nghiệm mới thì mình luôn luôn sẵn lòng. Thì đó là tất cả những cái gì mà liên quan đến cái quá trình chuyển đổi của mình từ cái lúc mà mình giữ visa 462 cho đến lúc mà mình có được thường trú Úc. Và tất nhiên là cái phần khó nhất ở đây nó không nằm ở phía mình mà nó nằm ở phía cái người đứng đơn là partner của mình. Và đó là một câu chuyện dài khác khi mà nó liên quan đến cái ngành học, đến điểm số, đến công việc, đến vị trí làm việc ở đâu, đến thời gian, đến những cái thứ mà những cái người lấy thường trú bằng con đường du học họ phải trải qua. Từ cái việc chọn bang nào để học, chọn ngành gì để theo, rồi chuẩn bị những cái bằng cấp gì, ở những cái giai đoạn nào thì nên làm gì, thì những cái thứ đó nó phải có chiến lược và có sự tính toán ngay từ đầu. Mình thì không có cơ hội trải qua nhưng mà đã chứng kiến được toàn bộ cái quá trình của cái con đường đó, thì mình biết nó là một cái chặng đường rất là dài mà cần rất nhiều sự cân nhắc, sự nỗ lực và rất là nhiều ý chí. Nhưng mà cái quá trình đó nó không phải là trải nghiệm của mình, cho nên là tất nhiên là mình không thể nào chia sẻ tất cả toàn bộ với các bạn được. Mình chỉ muốn nói là những cái thông tin mình chia sẻ nó không có giống như một cái loại visa, visa 462. Cho nên nó không phải là một công thức để mà áp dụng cho tất cả mọi người. Mình không chia sẻ những cái thông tin này với mục đích là bảo bạn hãy kiếm cái con đường định cư Úc bằng cái visa dependent đi. Đây chỉ là chia sẻ của cá nhân mình về một trong những cái con đường, một trong những rất nhiều cách để các bạn hướng đến con đường định cư thôi. Và mình làm cái video này với mục đích là để giúp cho các bạn có thêm thông tin là chính.
Tóm lại là mình hy vọng cái video này có thể mang lại một cái thông tin hữu ích nào đấy cho những cái bạn mà đang quan tâm và đang tìm kiếm những cách để đến với con đường định cư Úc. Và dù cho bạn có theo đuổi con đường này bằng cách nào thì mình cũng chúc cho các bạn luôn luôn giữ vững được cái sự kiên định và cái mục đích ban đầu của mình để mà đi đến cùng con đường mà các bạn đã chọn. Đây cũng là cái video đầu tiên của mình trong năm 2024. Mình xin chúc cho tất cả các bạn có một năm thật là nhiều trải nghiệm và học hỏi được nhiều điều vui. Còn bây giờ thì bye bye.